Mòn mòn này. Ê. Ây da. Cá lăng này cả nhà. Rồi cảm ơn con cá lăng. Quá là đã luôn á. Đây. Một con cá lăng đây nè. Cá lăng này thì nó không được đột biến như mấy con cá lăng đợt trước nha. Nó hơi bị xịt que nha mọi người. Nên là mọi người hơi thông cảm. Nó dính vô cái lưới. Không ăn luôn hả?